And in order to increase your level of energy, we are going to do what we call an incantation. Và bởi vì chúng ta sẽ cùng đồng hành với nhau trong cả ngày hôm nay thì chúng ta sẽ làm một cái hoạt động mà cái hoạt động này sẽ giúp chúng ta cải thiện được cái cấp độ năng lượng của chúng ta. Và cái hoạt động đó gọi là đọc thần chú. Learning requires, bởi vì là học tập thì cần phải có energy. Năng lượng. The more energy you have today, the more you'll learn. Và các bạn càng có nhiều năng lượng thì các bạn sẽ học được càng nhiều điều trong ngày hôm nay. So an incantation is a phrase that you repeat again and again and again with a high level of intensity to allow you to be in a peak state. Và đọc thần chú có nghĩa là chúng ta nhắc lại những cái cụm từ ngắn để cho phép chúng ta đạt được cái trạng thái cấp độ năng lượng đỉnh cao. Write this down. Hãy viết điều này ra này. If you want to be a successful coach, you have to learn to be in a peak state. Nếu như các bạn mong muốn trở thành một nhà huấn luyện đẳng cấp thế giới và thành công thì các bạn cần phải học được cái cách làm thế nào để mình duy trì được trạng thái năng lượng đỉnh cao. Peak state equal peak performance. Trạng thái năng lượng đỉnh cao đồng nghĩa với hiệu suất đỉnh cao. Peak performance mean that you need to be in the state of passion and confidence. Trạng thái hiệu suất đỉnh cao có nghĩa rằng là chúng ta ở trạng thái đỉnh cao của đam mê và tự tin. When you are passionate and confident, you become very successful. Khi mà chúng ta có đam mê, chúng ta có tự tin thì chúng ta sẽ trở nên vô cùng là thành công. So we have a guest speaker to talk to us about incantation. Và chúng ta có một người diễn giả và người diễn giả đấy sẽ chia sẻ với các bạn về thần chú. His name is Anthony Robbins. Và tên của người diễn giả này là Anthony Robbins. Tony, are you there? Tony ơi, thầy có đang ở đó không? Yeah? Có à? Okay, Tony. Okay. All right. Được rồi. Yeah. Go ahead. You can talk to us about incantation. Rồi. Mời thầy ạ. Bây giờ thầy có thể chia sẻ với các học viên của tôi dưới đây về câu thần chú. Ladies and gentlemen, give a round of applause for Tony Robbins. Hãy dành một tràng pháo tay cho Anthony Robbins. And what you want to do is train a new one. So starting when I was 17, I started doing incantations, not affirmations. Affirmation, you go, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy. What's the problem? You haven't changed your what? Your what? Physiology. If you don't change your physiology, you won't get anything. So an incantation is not only you speak it, but you embody what you're saying with all the intensity you can. And you do it with enough repetitions that it sticks in your head. Like It's a Small World, now the conversation in your head is always the same and it gives you what you want. So you use your body and your voice. So 17 years ago, I started doing things. I was working for Jim Rohn, this speaker, and I was 17 years old. I had long hair, minestrone soup, acne on my face. And I was trying to call on Bear Stearns type of people and convince them why they should go to this man's seminar and be more successful. I was driving a 1968 Volkswagen that I had earned at $40 a week as a janitor. The only way I did it was park far from the building and then go in, and I love people, and I believe that I put myself in state, and I was able to influence people that were far more successful than I was at the time. I would do something that I still do backstage and have done for 23 years because I don't hope I'm going to be in a good state. I demand it. So I do an incantation using my whole body. I'd say, I now command my subconscious mind to direct me in helping as many people as possible alive today to better their lives by giving me the strength, the emotion, the persuasion, the humor, the brevity, whatever it takes to show these people and get these people to change their lives now. And I would do that literally driving in my Volkswagen to a meeting in LA on the freeway for 40 minutes. People were looking at me, I'm screaming at the top of my lungs. They're going, I know he's a serial killer. I know he is. But by the time I entered that room, when two people meet, if there's rapport, the person who's most certain will always influence the other person. And I was totally certain, and they were trying to get revved up to certainty. Do you agree with this? Yes or no? I do another one because I was poor. I changed my mindset. I kept doing things, but I never got beyond it. I'd say God's wealth is circulating in my life. His wealth flows to me in avalanches of abundance. All my needs, desires, and goals are met instantaneously by infinite intelligence, for I'm one with God and God is everything. And I would imagine the abundance in my life, and I would feel so grateful. And a year later, I went from making $38,000 a year to making $1 million a year in 1 year.
Because successful people do what failures won't. You follow me on this? You know? Okay, so what we're going to do is we are going to create our own little incantation. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tạo ra một cái câu thần chú ngắn ngắn. So everybody stand up. Xin mời tất cả chúng ta đứng dậy. So what we're going to do is we're going to use our body. Và bây giờ chúng ta đang làm này là chúng ta sẽ dùng thể lý của And mình. we are going to do like this. You're going to bend over. Và chúng ta sẽ gập cái chân chúng ta xuống một tí. And you're going to go, all I need is within me now. Tất cả mọi nguồn lực đều có trong tôi. Let's try again. Let's try again. Thử này, lại này. All I need is within me now. Mọi nguồn lực đều có trong tôi. I am confident. Tôi tự tin. I can do it. Tôi làm được. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Okay, let's try one time all together. Và bây giờ chúng ta sẽ làm thử 3 lần nhé. Make sure you use your body. Và đảm bảo chắc chắn là chúng ta phải dùng thể lý của mình. Are you ready? Sẵn sàng chưa? Say yes. Yes. Say yes. Yes. 3, 2, 1. 3, 2, 1. All I Một need nguồn is lực within me đều now. có I am confident. tôi làm được. Yes, yes, yes. Double thiệt vời. Phải thế. Okay. Rồi, tuyệt vời gấp đôi rồi. So we're gonna do it again. Và bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp. 5 times. 5 lần. Non-stop. Không dừng tí nào. Are you ready? Sẵn sàng chưa? Say yes. Say yes. 3, 2, 1. Mọi nguồn lực đều trong tôi. Tôi tin, tôi làm được. Yes, yes, yes. Mọi nguồn lực đều trong tôi. Tôi tin, tôi làm được. Yes, yes, yes. Mọi nguồn lực đều trong tôi. Tôi tin, tôi làm được. Yes, yes, yes. Mọi nguồn lực đều trong tôi. Tôi tin, tôi làm được. Yes, yes, yes. Mọi nguồn lực đều trong tôi. Tôi tin, tôi làm được. Yes, yes, yes. Good boy. How many of you have more energy Bao now? nhiêu số các bạn đã có nhiều năng lượng hơn nữa rồi? So